Xin chào 500 anh em đã đến với chuyên mục tổng hợp game mỗi ngày cùng Sub Game. Anh em thân mến, sau một tuần khảo sát tình hình cũng như mong muốn của đại đa số anh em thì hôm nay Sub Game tôi mạnh dạn tổng hợp cho anh em 14 tựa game mobile mới ra mắt, hoàn toàn free, dung lượng siêu nhẹ và đồ họa thì đẹp miễn chê. Hơn nữa, gameplay cũng thuộc vào hàng gây nghiện, đảm bảo anh em chơi chỉ có mê thôi. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Rồi thì vào video luôn nào. Mở đầu với một tựa game đậm chất giải trí, Battlegrounds. Tựa game tập hợp đầy đủ các yếu tố sân chơi ragdoll, đấu vật, tiệc tùng, brawl, bóng đá, kick the king, trộm gà, đua xe, vân vân. Vì đây là một tựa game PvP nhóm nên tốt nhất anh em hãy rủ thêm bạn bè để cùng quẩy. Với thiết kế gam màu tươi sáng, sống động, cùng một loạt các nhân vật đáng yêu và hiếu chiến như mèo chiến binh, chuột lang nước, rùa ninja, sóc, chó, anh em sẽ cùng đồng đội hạ gục nhau trong những trận chiến hài hước nhưng không kém phần kịch tính đến nghẹt thở. Nếu đang tìm kiếm một tựa game giải trí hoàn toàn thì Battlegrounds là một lựa chọn không tồi. Nếu là người chơi yêu thích dòng game FPS thì chắc chắn đã từng trải nghiệm qua tựa game Rainbow Six nổi tiếng. Và mới đây, phiên bản mobile của tựa game này đã mở trải nghiệm trước mà không xóa dữ liệu của người chơi. Do đó, anh em có thể yên tâm mà khô máu luôn. Giống với bản PC, ở bản mobile này, Rainbow Six vẫn sở hữu đồ họa 3D vô cùng đẹp mắt, chất lượng không phải bàn. Điểm ấn tượng nhất của game là cho phép người chơi có thể nghiêng người trong góc nhìn thứ nhất. Ngoài ra, game có nhịp độ cực nhanh, quá phù hợp với những anh em đam mê tựa game bắn súng rồi. Hiện, game chỉ mới cho phép người chơi ở khu vực Canada trải nghiệm trước. Trong thời gian tới sẽ mở rộng ra nhiều quốc gia khác. Nếu không chờ đợi được thì anh em có thể fake IP qua Canada để trải nghiệm game nha. Tiếp tục với một tựa game dành cho những anh em đam mê robot, Little Big Robot. Đây là tựa game hành động bắn súng mang đến một bầu không khí thư giãn và sôi động với những con robot khổng lồ được trang bị đến tận răng nhưng vô cùng đáng yêu. Anh em có thể chọn nhiều loại robot khác nhau, từ robot 2 chân, robot 4 chân đến những con robot bay. Little Big Robot có rất nhiều chế độ phù hợp với nhiều cấp độ kỹ năng khác nhau. Anh em có thể chơi đơn lẻ hoặc tham gia vào các cuộc giao tranh 4 vs 4 hay thử thách nhân phẩm trong chế độ Battle Royale. Nếu đang tìm kiếm một tựa game bắn súng mới mẻ thì Little Big Robot là một lựa chọn không tồi. Last Impact Multiplayer Game là tựa game sinh tồn thế giới mở đề tài hậu tận thế. Game có đồ họa 3D với góc nhìn từ trên xuống, cấu tạo hình nhân vật khá đẹp mắt. Phần âm thanh của game có thể đánh giá ở mức khá với những giai điệu nhẹ nhàng và tiếng động mô phỏng cảnh thành phố hoang tàn khá sát với thực tế. Gameplay của Last Impact Multiplayer Game có phần tương đồng với các tựa game sinh tồn hậu tận thế khác. Anh em sẽ phải đối mặt với lũ zombie gớm ghiếc. Ngoài ra, để sinh tồn, anh em cũng cần phải làm thêm các nhiệm vụ khác như thu thập tài nguyên, vật dụng. Nếu yêu thích thể loại sinh tồn thế giới mở thì Last Impact Multiplayer Game là một lựa chọn khá ổn đấy. Và nếu yêu thích các tựa game chặt chém đã tay thì Bobhurt Zombie Must Die cũng không tồi khi là tựa game nhập vai hành động kết hợp roguelike tiêu diệt thầy ma. Game có đồ họa 3D, sắc màu rực rỡ, sống động với tạo hình nhân vật vui nhộn hài hước. Gameplay của Bobhurt Zombie Must Die vô cùng đơn giản. Anh em chỉ cần điều khiển nhân vật tránh né các đòn tấn công của zombie và nhanh chóng tiếp cận tiêu diệt chúng để hoàn thành màn chơi. Anh em có thể tự do lựa chọn các vũ khí ở trong game với đa dạng các loại từ cung, nỏ cho đến vũ khí cận chiến như chùy gai, gậy bóng chảy hay boomerang. Đặc biệt, hoạt động PvE ở trong game vô cùng đa dạng, từ survival, đánh boss khủng với nhiều phần thưởng như vũ khí hiếm và trang bị SSR mà anh em không thể tìm thấy ở đâu khác. Myst: God of Asgard là tựa game nhập vai thế giới mở thần thoại Bắc Âu vô cùng hấp dẫn. Cốt truyện của game chủ yếu xoay quanh sự kiện Ragnarok. Anh em có thể nhập vai vào Thor, Valkyrie, Siegfried và nhiều nhân vật khác. Game sở hữu đồ họa 3D với phong cách truyện tranh vô cùng ấn tượng. Myst: God of Asgard tái hiện thần thái của thần Thor uy mãnh cũng như nét uy nghiêm của Odin và những đòn đánh chiêu thức nổi tiếng của các vị thần Bắc Âu. Thậm chí với một game thủ không tìm hiểu nhiều về thần thoại Bắc Âu thì tạo hình của Thor cũng mang khá nhiều nét tương đồng với Thor ở trong nguyên tác truyện tranh của Marvel. Là fan của Marvel mà bỏ qua tựa game này là cực kỳ thiếu sót đấy. Skydancer 2 là tựa game kết hợp nhiều yếu tố nhập vai, hành động, roguelike mang đến trải nghiệm hấp dẫn hơn cả phần 1. Nhiệm vụ của anh em là điều khiển nhân vật tránh các chướng ngại vật, thực hiện các cú nhảy qua những địa hình phức tạp, đồng thời chiến đấu với lũ quỷ để hoàn thành thử thách. Trong game sẽ có rất nhiều thế giới mới cần mở khóa. Anh em sẽ phải sử dụng nhiều kiểu chiến thuật, đưa ra những lựa chọn kết hợp kỹ năng, vật phẩm để hoàn thành nhiệm vụ. Ngoài ra, game còn tích hợp cơ chế clicker ở trong trận chiến. Thay vì tập trung vào thao tác, anh em được rảnh tay chiêm ngưỡng những màn chiến đấu mãn nhãn. Đặc biệt, những hình ảnh hoành tráng được chăm chút tỉ mỉ, sống động chắc chắn sẽ khiến anh em hài lòng. Tiếp theo là tựa game bắn súng sinh tồn được cho là sự kết hợp giữa Free Fire và Fortnite, Sigma. Trong game, anh em sẽ tham gia vào các trận chiến 4 vs 4, bắn súng đấu đội góc nhìn từ 3 với 4 thành viên mỗi bên. Game sở hữu đồ họa 3D đầy sắc màu, tạo hình nhân vật độc lạ, được trau chuốt rất kỹ, nhưng dung lượng game thì khá là nhẹ nhàng, phù hợp với các loại máy cấu hình yếu. Nhìn chung thì đây là một tựa game có tích hợp đầy đủ các yếu tố yêu thích của các game thủ bắn súng sinh tồn, bắn súng góc nhìn từ 3, chiến thuật đồng đội.
Và nếu mê game bắn súng nhưng máy hơi củi không cày được Free Fire hay Fortnite thì Sigmark là một lựa chọn quá hoàn hảo rồi. Tiếp theo là một tựa game bắn súng giải trí nhanh gọn lẹ với cái tên Muscle Gun. Vào game, anh em sẽ tham gia vào một chiến trường 5 vs 5 trên một bản đồ bất kỳ. Việc của anh em là xách súng lên và bắn hạ kẻ địch. Nếu kỹ năng cầm súng có hơi kém một chút và bị hạ gục sớm thì cũng không sao. Game cho phép anh em hồi sinh trong tích tắc và tiếp tục chiến đấu tiếp. Mỗi ván đấu sẽ có khoảng thời gian nhất định. Khi hết thời gian thì game sẽ dựa vào tổng số mạng hạ gục của mỗi bên để phân thắng bại. Trong Muscle Gun có đủ loại súng, từ súng lục cho tới súng ngắm, đủ thể loại cho anh em tha hồ trải nghiệm. Bên cạnh đó, anh em cũng có thể bắn súng với người chơi trên toàn thế giới khi game không có chia server theo khu vực. Game sở hữu đồ họa 3D khá mới lạ với nhiều màu sắc bắt mắt, gameplay dễ chơi và nếu anh em đang muốn luyện kỹ năng bắn súng thì Muscle Gun là một lựa chọn quá hoàn hảo. Nếu anh em là người yêu thích những tựa game đua xe mobile thì chắc chắn không thể bỏ qua Rally 1 Race to Glory. Game sở hữu đồ họa đỉnh cao, được tối ưu hóa để anh em có trải nghiệm tuyệt vời nhất ở trên điện thoại. Từ không gian đua, xe đua đến các hiệu ứng và điều kiện thời tiết, chuyển động vô cùng chân thực, kết hợp với nguyên tắc vật lý khiến bạn có được cuộc đua xe vô cùng bùng nổ và đầy hứng thú. Hơn nữa, giao diện game cũng dễ hiểu, dễ dàng làm quen và thao tác. Game có hơn 40 xe đua thuộc các nhóm xe B, WRC, RX, Legend và Classic. Có 16 địa điểm khác nhau cho các cuộc đua và thời tiết cũng đa dạng, có nắng, có mưa, có tuyết. Với Rally 1, bạn có thể chơi một mình để rèn luyện kỹ năng lái xe của mình thông qua các chế độ chơi đơn. Tuy nhiên, sự hấp dẫn của game là những cuộc đua gay cấn với những game thủ trên toàn thế giới. Tiếp theo là tựa game Mini Life Tournament. Đây là một tựa game nhập vai kiểu xây dựng căn cứ, thu thập tài nguyên. Game cho phép anh em hợp tác với 4 người chơi khác để tham gia vào một trận đấu 5 vs 5. Điểm thú vị của Mini Life Tournament là anh em không cần phải đắn đo lựa chọn nhân vật nào để chiến đấu và rối loạn tại sao lại chọn nhân vật này. Anh em có thể thay đổi nhân vật đã chọn ngay cả trong trận đấu. Đối thủ sẽ vĩnh viễn không biết được anh em đang biến thành nhân vật nào cho tới khi lần chiến đấu tiếp theo xảy ra. Game sở hữu đồ họa 3D sắc nét, nhiều màu sắc cực dễ nhìn. Nhìn chung, tựa game Mini Life Tournament mang tới cảm giác vui vẻ, thư giãn khi cho phép người chơi thỏa sức sáng tạo. Vậy thì còn chân chừ gì mà chưa tải game nhỉ? Tiếp tục là một tựa game khá giống Naraka phiên bản mobile khi cùng thuộc thể loại Battle Royale nhưng lại không có súng đạn mà chỉ có kiếm, búa và phép thuật. Game thiên về câu chuyện hơn là chỉ tập trung vào những màn chặt chém. Anh em sẽ nhập vai vào một thanh niên vô tình bị cuốn vào một loài tiên tri triệu hồi đến một thế giới khác. Trong thế giới rộng lớn và diệu kỳ này, nhiệm vụ của anh em là làm sáng tỏ những bí ẩn, chinh phục những vùng lãnh thổ mới và khám phá sự thật về số phận của mình, đồng thời tìm cách để trở về quê nhà. Điểm nhấn đặc biệt của tựa game này chính là khả năng tùy biến. Anh em không chỉ có thể tùy biến vũ khí mà ngay cả bộ kỹ năng cũng có thể được điều chỉnh theo ý muốn. Hơn nữa, game còn có cơ chế hóa hình. Đây là một dạng kỹ năng cho phép anh em biến thành các loại hình thái khác nhau với sức mạnh và sát thương được tăng mạnh như biến thành rồng, kỳ lân hay phượng hoàng. Bên cạnh trải nghiệm chơi đơn, Carnival Watch còn mang tới trải nghiệm chơi tổ đội với bạn bè, người thân và thậm chí là cả các trận chiến đấu cùng với các thành viên trong bang hội. Và anh em đã muốn đổi gió với những tựa game mới lạ hơn, đặc sắc hơn, vậy thì hãy chọn Piperly Piper Plane Avenger. Nói dễ hiểu, ngắn gọn nhất về tựa game vô cùng giải trí này chính là anh em sẽ điều khiển những chiếc máy bay giấy để về đích. Tuy nhiên, để vượt qua được hành trình gian nan, hiểm trở trên chiếc máy bay mong manh dễ cháy như thế thì cũng cần rất nhiều kỹ năng và chiến thuật hợp lý. Anh em sẽ đi qua nhiều loại địa hình, vượt chướng ngại vật, chỉ là một va chạm nhỏ thì tất nhiên là sẽ game over và bắt đầu lại từ đầu. Nếu cần giải trí nhẹ nhàng thì đây là lựa chọn không tồi đâu. Game nhẹ lại chơi offline nên rất đáng để chơi thử đấy chứ nhở. Cái tên tiếp theo là Sword Dance. Đây là phần tiếp theo của Sword Hunter, tựa game hành động chặt chém kết hợp RPG với yếu tố roguelike. Trong game, ngôi nhà của anh em đang bị đe dọa bởi một con quái vật dữ tợn điên cuồng và nhiệm vụ của anh em là phải bảo vệ bằng được ngôi nhà của mình. Sword Dance sở hữu kho vũ khí đa dạng dành cho game thủ sử dụng. Bạn có thể nâng cấp các loại như kiếm, gươm, cung tên. Ngoài ra, Sword Dance cũng mang đến một thế giới rộng lớn với hàng loạt nhiệm vụ phụ, trận đấu PvP, thách thức và hầm ngục đen tối để khám phá. Bạn có thể tham gia khiêu chiến bạn bè, người chơi khác, đoạt lấy danh hiệu cao nhất ở trên bảng xếp hạng thế giới. Là một tựa game hack and slash với đồ họa tuyệt đẹp và những gameplay mượt mà, thích hợp cho những anh em đam mê dùng kiếm. Ok, và vừa rồi là 14 tựa game mobile mới ra mắt có dung lượng siêu nhẹ, đồ họa thì đẹp miễn chê và gameplay thì cũng không chịu thua kém. Đây là những tựa game rất đáng chơi ở trong tháng 9 này. Anh em tham khảo, game hay thì cho sub game một like, một subscribe nha. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em chơi game vui vẻ.